Bạn có tin không? 80% người Việt không biết linh vật thật sự của dân tộc mình. Không phải sư tử, mà là Nghê. Nghe thì có vẻ khó tin, nhưng đó lại là sự thật cay đắng về một linh thú đã theo cha ông ta hơn 1.000 năm, từng đứng trước mọi cổng đình, cổng miếu, từng có mặt trong từng nếp nhà Đại Việt, từng là biểu tượng bảo vệ cho cả một nền văn hóa. Vậy mà bây giờ, phần lớn người Việt vô tình quên mất hoặc chưa từng được biết. Chúng ta bước ngang qua những tượng Nghê trong đình làng, nhưng lại nghĩ đó là con chó đá. Chúng ta biết đến sư tử đá, kỳ lân đá nhập từ Trung Quốc nhiều hơn, nhưng lại không biết linh vật của chính mình trông như thế nào. Và nếu bạn chưa từng để ý, thì ngay bây giờ, hãy cùng tôi quay trở lại quá khứ, về những ngày người Việt tạo ra một linh vật mà không giống bất kỳ quốc gia nào khác. Không hung dữ, không đe dọa, không phô trương quyền lực, mà tinh tế, gần gũi, mang đúng tính cách của người Việt, khiêm nhường, hiền hòa, nhưng quyết liệt khi cần. Câu chuyện về Nghê không phải chỉ là chuyện về một bức tượng. Đó là câu chuyện về một phần hồn Việt đã bị che mờ bởi sự xâm nhập văn hóa, bởi sự lãng quên dần dần trong thời hiện đại. Để hiểu vì sao Nghê được sinh ra, ta phải quay về thời Lý Trần, thời của những công trình kiến trúc thuần Việt nhất, thời mà người Việt cố gắng thoát khỏi cái bóng văn hóa phương Bắc để tạo ra một hệ thống tín ngưỡng riêng. Hãy thử tưởng tượng, bạn đang đứng trước một ngôi đình cổ ở vùng đồng bằng Bắc Bộ. Giữa sân đình là cây đa trăm tuổi, bên cạnh là giếng nước trong veo, và trước cổng là đôi nghê đá nở nụ cười rất nhẹ, không dữ tợn, không lộ nanh, không phô diễn sức mạnh bằng tư thế oai vệ, mà lặng lẽ đứng đó như một người canh cổng hiền lành. Cái hiền của Nghê không phải là yếu đuối, nó giống như tính cách của người Việt, mềm nhưng không dễ bẻ gãy, nhường nhịn nhưng không nhu nhược. Nghê nhìn hiền vì nó được tạo ra để giữ bình yên, chứ không phải thể hiện quyền lực. Đi xa hơn một chút, bạn sẽ thấy rằng Nghê có đặc điểm rất khác với sư tử Trung Hoa. Sư tử của họ được du nhập từ văn hóa Ấn Độ qua Phật giáo mang tinh thần quyền lực của đế vương. Còn Nghê của người Việt không giống bất cứ loài nào cả. Không phải chó, không phải sư tử, không phải kỳ lân. Nó là tổng hòa của những gì người Việt tin vào. Sự trung thành, sự tỉnh táo, khả năng trấn yểm mà không cần bạo lực. Chính vì vậy mà người Việt mới chọn Nghê làm linh vật đặt trước cửa đình, cửa phủ, cửa nhà quan, chứ không dùng sư tử đá như Trung Hoa. Đó là sự lựa chọn có chủ ý. Đó là tuyên ngôn văn hóa. Chúng tôi có bản sắc riêng. Nhưng sự thật buồn là, theo thời gian, người Việt lại bắt đầu thích tượng sư tử kiểu Trung Quốc vì nhìn oai hơn, ngầu hơn, giống phim hơn. Đặc biệt là từ những năm 1990 trở đi, khi tượng đá Trung Quốc tràn vào nước ta, thậm chí có thời điểm các đình chùa còn vô tình dùng tượng sư tử ngoại lai để trang trí trước cổng. Chính lúc đó, Nghê dần biến mất khỏi đời sống hiện đại. Nó vẫn tồn tại ở những di tích cổ, nhưng bị phủ bụi. Người qua lại nhìn mà không biết, và đôi khi họ còn nghĩ, ồ, con chó đá này dễ thương thật. Không, nó không phải là con chó đá. Nó là Nghê, linh vật duy nhất mà người Việt tự mình sáng tạo. Thứ linh vật hiếm hoi trên thế giới không dựa trên một loài thật, cũng không bắt chước từ ai, mà là kết tinh của trí tưởng tượng kết hợp tinh thần dân tộc. Nghê được sinh ra từ đâu? Từ những truyền thuyết, từ tín ngưỡng dân gian, hay từ hình tượng chó, loài vật trung thành gắn bó với người Việt từ thuở dựng nước? Có nhiều giả thuyết, nhưng nổi bật nhất là Nghê là biểu tượng của chó thần trong tín ngưỡng Việt, nhưng được cách điệu hóa đến mức không còn giống chó nữa. Người Việt khi xưa quan niệm chó là loài có khả năng nhận biết tà khí. Vì vậy họ tạo ra Nghê để trở thành linh thú vừa có khả năng trấn yểm, vừa mang ý nghĩa bảo vệ gia đình. Một điểm thú vị khác, Nghê luôn được tạc với nụ cười. Nụ cười đó được gọi là nụ cười hiền. Nó không đe dọa, nhưng nó khiến mọi thứ tà khí phải nể. Đó là nét rất Việt, mềm nhưng mạnh. Trong các triều đại Lý Trần Lê Sơ, hình tượng Nghê xuất hiện rất nhiều. Đền thờ, đình làng, thậm chí cả đồ dùng trong cung đình như lư hương, đồ gốm, bát hương, ngai thờ đều khắc họa Nghê. Nhưng đến thời Nguyễn, hình tượng sư tử phương Bắc bắt đầu thâm nhập. Người Việt thời đó thích sự cầu kỳ, thích sự phô trương, thích những thứ hoành tráng. Và khi Pháp sang Việt Nam, họ cũng đưa theo nhiều tượng sư tử châu Âu. Sự pha trộn văn hóa diễn ra và Nghê dần mờ nhạt. Điều buồn nhất là, khi văn hóa ngoại lai tràn vào mạnh hơn ở thế kỷ Ninh, Sĩ Y, người hiện đại gần như quên mất Nghê hoàn toàn.
Nhưng trong các làng nghề đá truyền thống như Ninh Vân, Non Nước, nhiều nghệ nhân vẫn khắc nghê suốt hàng trăm năm qua. Họ nói rằng nghê là hồn làng, còn nghê thì còn làng. Nhưng tiếc là có nhiều người mua tượng mà không biết là đang mua linh vật gì. Một nghệ nhân từng chia sẻ rằng nhiều khách đến hỏi mua sư tử nhưng lại chỉ vào con nghê và nói tôi muốn con này. Khi biết đó là nghê chứ không phải sư tử, họ ngạc nhiên. Điều đó chứng tỏ nghê bị lãng quên không phải vì nó xấu, mà vì chúng ta không còn được dạy về nó. Nhưng vì sao người Việt lại tự tạo ra nghê thay vì dùng sư tử như Trung Quốc? Bởi vì người Việt không có thói quen tôn sùng quyền lực quá mức. Người Việt thờ thần, thờ thánh, thờ tổ tiên, nhưng không thích hình tượng quá dữ tợn. Người Việt tin rằng linh là do tâm, không phải do hình. Một linh vật phải vừa bảo vệ được con người, vừa không phá vỡ sự bình yên của không gian văn hóa. Nghê làm điều đó rất tốt. Nó đứng canh nhưng không chiếm spotlight. Nó giữ bình yên nhưng không khiến người ta sợ hãi. Nó mang vẻ đẹp âm thầm, kín đáo, tinh tế, đúng chất Việt. Hãy thử tưởng tượng, buổi tối trong ngôi đình cổ, trăng chiếu xuống sân gạch, gió thổi qua tán đa già, ánh sáng đổ lên đôi nghê đá. Trong khoảnh khắc đó, bạn sẽ hiểu rằng nghê không phải linh vật phụ. Nó là linh thú của cả một nền văn hóa. Và khi nhìn kỹ vào khuôn mặt của nghê, bạn sẽ thấy sự thân thuộc. Giống như khuôn mặt một người bạn già luôn đứng đó, lặng lẽ bảo vệ cho cả làng. Giống như một phần ký ức của người Việt mà bản thân chúng ta không gọi tên được. Nếu bạn từng xem kiến trúc đình làng thời Lý Trần, bạn sẽ thấy nghê luôn xuất hiện ở vị trí quan trọng, ngay trước cửa đình, hoặc trước bệ thờ, hoặc trên các đầu đao mái đình. Nghê không chỉ là vật canh giữ, nó còn là nhân chứng của văn hóa. Mỗi đôi nghê là một tác phẩm nghệ thuật. Nghê thời Lý có dáng thanh thoát, hơi giống rồng. Nghê thời Trần khỏe khoắn hơn. Nghê thời Lê thì mềm mại, có nụ cười hiền rất rõ. Mỗi thời đại đều gửi một chút linh hồn vào nghê. Vậy mà ngày nay, rất ít người biết cách phân biệt. Nếu bạn hỏi tại sao chúng ta phải kể lại câu chuyện về nghê ngay lúc này, thì câu trả lời rất đơn giản. Bởi vì nếu chúng ta không nhắc lại, thì thế hệ sau sẽ không biết linh vật của dân tộc mình là gì. Và một dân tộc không biết biểu tượng của mình, thì rất dễ bị hòa tan bởi văn hóa ngoại lai. Nghê không cần phải quay về dưới dạng phong trào. Điều quan trọng hơn là chúng ta biết nó là ai, nó đại diện cho điều gì. Để khi đi qua một đình làng, bạn không còn nhìn nghê bằng mắt vô thức, mà bạn nhìn bằng sự nhận biết, đó là linh vật của dân tộc tôi. Khi bạn đã đi đến phần cuối của câu chuyện này, tôi tin rằng bạn không chỉ biết nghê là ai, mà bạn còn thấy tiếc nuối cho những gì bị lãng quên. Nếu bạn muốn tiếp tục khám phá những huyền tích, biểu tượng và truyền thuyết bị chôn vùi trong văn hóa Việt, thì đây là lúc bạn follow và subscribe kênh. Vì ở đây, mỗi video là một hành trình đào lại lớp bụi thời gian để trả lại cho văn hóa Việt những gì thuộc về nó. Hãy nhấn follow, nhấn subscribe và cùng tôi tiếp tục giải mã những câu chuyện mà cha ông để lại. Chúng ta còn rất nhiều điều để khám phá và hành trình này mới chỉ bắt đầu.